bạn có biết, ngay lúc các bạn đang ngồi đây và theo dõi video này, cứ mỗi 5 phút trôi qua lại có một người trên thế giới trút hơi thở cuối cùng chỉ vì một cú đớp lén lút từ bóng tối. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao một giọt chất lỏng trong suốt chưa đầy 1ml lại có đủ quyền năng để tiễn đưa hơn 100 người đàn ông lực lưỡng đi gặp tử thần cùng một lúc không? Có phải tất cả những loài rắn độc nhất đều mang trên mình bộ áo sặc sỡ như một lời cảnh báo? Hay chính những kẻ mang màu sắc xám xịt, lẩn quất trong bùn đất và cát bụi mới là những sát thủ thực thụ? Liệu có loài rắn nào đủ thông minh để nhận diện kẻ thù? Hay chúng chỉ là những cỗ máy sinh học vô tri được vận hành bởi bản năng giết chóc? Tại sao thiên nhiên lại nhào nặn ra những loại độc dược tinh vi đến mức có thể biến máu người thành thạch chỉ trong vài giây, hoặc khiến hệ thần kinh tê liệt hoàn toàn trong khi nạn nhân vẫn hoàn toàn tỉnh táo để cảm nhận cái chết đang đến? Hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ đơn thuần là liệt kê, mà sẽ cùng nhau mổ xẻ, phân tích và sắp xếp sự tàn khốc của 10 loài rắn đang gieo rắc nỗi ám ảnh tinh hoàng nhất hành tinh. Những kẻ đã và đang trực tiếp ký bản án tử cho hàng vạn con người mỗi năm. Trước khi chúng ta bắt đầu lật mở hồ sơ về những vị thần chết này, hãy dành ra vài giây để nhấn like và đăng ký kênh Vũ trụ Hoang dã để ủng hộ đội ngũ chúng tôi khai phá những vùng đất đầy bí ẩn nhé. Còn bây giờ, hãy chuẩn bị tâm lý thật vững, vì chúng ta bắt đầu bước vào danh sách 10 loài rắn độc nhất thế giới. Vị trí thứ 10 trong danh sách này là một cái tên mang đầy sự mâu thuẫn của tạo hóa: rắn taipan nội địa. Nếu chúng ta chỉ nhìn vào những con số khô khan thu được trong các phòng thí nghiệm, kẻ này lẽ ra phải đứng ở ngôi vị quán quân mà không có bất kỳ đối thủ nào có thể chạm tới. Với chỉ số độc tính LD50 đạt ngưỡng 0,01mg/kg, nọc độc của nó mạnh gấp 50 lần so với rắn hổ mang và gấp hàng trăm lần so với các loài rắn lục thông thường. Một liều nọc đầy đủ được giải phóng từ cặp răng nanh của nó, chứa đựng một năng lượng hủy diệt đủ để kết liễu sự sống của 100 người trưởng thành, hoặc xóa sổ 1/4 triệu con chuột chỉ trong chưa đầy 1 giờ đồng hồ. Thế nhưng tại sao trong một bản danh sách dựa trên sự nguy hiểm thực tế đối với loài người, nó lại bị đẩy xuống vị trí cuối cùng? Đó là vì bản chất của kẻ sở hữu loại độc dược mạnh nhất hành tinh này lại là một kẻ theo chủ nghĩa ẩn dật tuyệt đối. Cư ngụ tại những vùng hoang mạc khô cằn, nơi những vết nứt của đất đai là lãnh địa duy nhất, taipan hiếm khi để lộ diện trước ánh sáng. Nó nhút nhát, lâm ly và luôn ưu tiên việc tháo chạy vào sâu trong lòng đất ngay khi cảm nhận được những rung động cơ học nhỏ nhất từ bước chân người từ khoảng cách hàng chục mét. Nó không có ý chí bảo vệ lãnh thổ một cách chủ động, và trong suốt lịch sử ghi nhận, gần như không có ca tử vong nào ngoài tự nhiên do loài này gây ra. Tuy nhiên, đừng vì thế mà coi thường cơ chế phản ứng sinh học của nó. Khi bị đẩy vào bước đường cùng không còn lối thoát, bản ngã tử thần của nó sẽ bộc phát với một xung năng tấn công vượt qua mọi giới hạn nhận thức. Nó sẽ tung ra những cú đớp liên hoàn với độ chính xác cơ học tuyệt đối vào mục tiêu. Nọc độc của nó không chỉ là một loại hóa chất thông thường. Nó là một tổ hợp phức tạp của các neurotoxin tiền synapse và các yếu tố gây đông máu cực mạnh. Ngay khi xâm nhập vào hệ tuần hoàn, nó biến dòng máu đang lưu thông thành một khối thạch đặc quánh, làm tắc nghẽn mọi mạch máu dẫn về tim và não bộ, đồng thời khóa chặt các thụ thể thần kinh, khiến phổi ngừng hoạt động. Về mặt sinh thái, taipan đóng vai trò là một bộ lọc dân số tối quan trọng trong môi trường ảo bách khắc nghiệt của Úc. Nó là kẻ kiểm soát tối thượng đối với sự bùng phát của các loài chuột túi và chuột dịch bản địa. Nếu không có sự hiện diện của cỗ máy giết chóc này, hệ thực vật mỏng manh của sa mạc sẽ bị tàn phá, không thể phục hồi bởi sự gia tăng mất kiểm soát của các loài gặm nhấm. Nó đóng góp cho thiên nhiên bằng quyền năng của sự im lặng, giữ cho cán cân sinh học không bị đổ vỡ, và chỉ thực sự trở thành ác mộng khi con người cố tình phá vỡ sự tĩnh lặng nghìn năm của nó.
Đánh giá về mức độ chủ động xâm hại con người, Taipan gần như bằng không. Nhưng về tiềm năng hủy diệt, nó chính là vị vua không ngai. Ở vị trí thứ 9, chúng ta phải rời bỏ mặt đất khô cằn để lặn sâu vào làn nước xanh thẳm của biển Timor và Ấn Độ Dương, nơi ngự trị của một thực thể mang tên rắn biển Dubois. Đây là loài rắn độc nhất dưới đại dương và nằm trong top 3 loài rắn có nọc độc mạnh nhất từng được ghi nhận trên trái đất. Sự nguy hiểm của Dubois không đến từ một bản tính hung hãn hay sự phô trương sức mạnh, mà nó đến từ sự vô hình trong môi trường tác chiến mà con người hoàn toàn không có lợi thế. Dubois đã tiến hóa để trở thành một phần không thể tách rời của các rạn san hô. Với cơ thể thon dài và chiếc đuôi hình mái chèo giúp nó di chuyển lẳng lặng như một bóng ma dưới lòng nước sâu. Nó không bao giờ cần phải tiếp xúc với đất liền, đẻ con trực tiếp ngay trong lòng đại dương, tạo nên một chu trình sinh tồn khép kín hoàn hảo. Trong mắt xích của đại dương, Dubois đóng vai trò là kẻ điều tiết quần thể các loài cá rạn san hô và lươn biển. Nếu không có những thợ săn đầy hiệu suất này, sự cân bằng sinh học tại các rạn san hô sẽ nhanh chóng bị phá vỡ, dẫn đến việc cạn kiệt nguồn thức ăn cho các loài sinh vật biển khác. Cơ chế phản ứng của Dubois dưới nước rất điềm tĩnh và có tính toán. Nó có thể lặn sâu trong nhiều giờ đồng hồ và thường ẩn mình trong các khốc đá để thực hiện các cuộc phục kích thần tốc đối với con người. Mức độ nguy hiểm của nó tăng cao đột biến trong các tình huống va chạm vô tình tại các khu vực đánh bắt cá hoặc lặn biển giải trí. Ngư dân đánh cá thường là nạn nhân chính khi họ vô tình kéo theo những con rắn này lên tàu cùng với lưới cá. Điểm đáng sợ nhất của Dubois chính là sự phản bội của cảm giác. Vết cắn dưới nước thường không gây đau đớn dữ dội. Đôi khi nạn nhân chỉ cảm thấy như một vết xước nhỏ do san hô gây ra. Sự chủ quan này chính là con đường ngắn nhất dẫn đến nghĩa địa xanh. Nọc độc chứa lượng neurotoxin mạnh đến mức chỉ cần một liều lượng siêu nhỏ cũng đủ để khóa chặt hệ thống dẫn truyền thần kinh cơ. Trong môi trường nước, việc bị liệt cơ đồng nghĩa với cái chết đuối, chắc chắn và nhanh chóng, trước cả khi độc tố kịp phá hủy các cơ quan nội tạng. Nó không chủ động săn đuổi thợ lặn, nhưng trong mùa giao phối, ý chí phòng thủ lãnh thổ của chúng trở nên cực đoan hơn bao giờ hết. Sự hiện diện âm thầm của Dubois trong các rạn san hô biến mọi hoạt động khám phá đại dương trở thành một canh bạc đầy rủi ro, nơi mà kẻ chiến thắng không bao giờ là con người. Tiến lên vị trí thứ 8, chúng ta quay trở lại đất liền để đối mặt với một kẻ được mệnh danh là sát thủ bóng đêm của những vùng quê Đông Nam Á, rắn cạp nia Bắc. Đây là lúc danh sách này bắt đầu chuyển sang một tông màu đen tối và thực tế hơn. Bởi bắt đầu từ vị trí này, chúng ta đối mặt với những loài rắn không còn ẩn giật hay xa cách, mà chúng chủ động xâm lấn và hiện diện ngay trong không gian sống của chúng ta. Cạp nia sở hữu một vẻ ngoài mang tính lừa dối thị giác cực cao với bộ vảy đen trắng xen kẽ rực rỡ. Nhưng sự rực rỡ đó lại là một lời mời gọi đến với cõi vĩnh hằng. Ban ngày nó nhút nhát và thụ động đến mức khiến người ta lầm tưởng về một sinh vật vô hại. Nhưng khi mặt trời lặn, một bản ngã sát thủ thực thụ trỗi dậy. Cạp nia là một thợ săn bóng đêm chủ động, di chuyển lẳng lặng qua các bờ ruộng, đống củi, và đặc biệt nhất là nó có tập tính bò vào nhà dân để tìm kiếm hơi ấm. Chính tập tính này đã biến nó thành nỗi ám ảnh lớn nhất tại các vùng nông thôn từ Việt Nam đến Trung Quốc. Trong cấu trúc xã hội của thế giới bò sát, cạp nia là một kẻ ăn thịt đồng loại đầy tàn bạo. Chế độ ăn của nó chủ yếu là các loài rắn khác, chuột và lươn, giữ vai trò then chốt trong việc kiểm soát dân số các loài bò sát và gặm nhấm phá hoại mùa màng. Nhưng đối với con người, nó là một kẻ phản bội thâm hiểm. Khi nạn nhân đang chìm sâu vào giấc ngủ, nó sẽ lẻn vào chăn và tung ra cú đớp nếu người đó vô tình chở mình chạm phải. Nọc độc của nó chứa alpha bungarotoxin, loại độc tố thần kinh tấn công trực tiếp vào các thụ thể truyền tin, làm đứt gãy hoàn toàn sự liên lạc giữa não bộ và hệ cơ. Điểm nguy hiểm bậc nhất khiến cạp nia đứng ở vị trí thứ 8 chính là cơ chế giết người không đau đớn. Vết cắn của nó không gây xương tấy, không chảy máu,
khiến nạn nhân thường không hay biết và tiếp tục ngủ. Chỉ vài giờ sau, nọc độc làm liệt cơ hoành, nạn nhân tỉnh táo về trí não, nhưng cơ thể đã hoàn toàn bị khóa chặt. Họ nhìn thấy mọi sự cứu giúp nhưng không thể thốt lên một lời, và cuối cùng tử vong vì nghe thở ngay trong chính ngôi nhà của mình. Tỷ lệ tử vong nếu không được can thiệp y tế chuyên sâu là gần như tuyệt đối. Sự chủ động tìm đến nơi ở của con người và phương thức kết liễu êm ái đã biến cạp nia thành kẻ đứng đầu trong danh sách những sinh vật gieo rắc cái chết thầm lặng trong đêm tối. Rời bỏ những kẻ giết người trong thầm lặng, chúng ta bắt đầu bước vào ngưỡng cửa của những sinh vật coi tấn công là tôn chỉ duy nhất để tồn tại. Vị trí thứ 7 trong danh sách gọi tên một gã sát thủ mang hình hài nhỏ bé nhưng sở hữu một hồ sơ tội ác khổng lồ, kẻ trực tiếp gieo rắc cái chết cho nhiều người nhất trên bình diện toàn cầu hàng năm: rắn lục vảy cưa. Nếu bạn đứng trước một con lục vảy cưa, ấn tượng đầu tiên có lẽ là sự khinh suất, vì chiều dài của nó hiếm khi vượt quá 60 cm. Nhưng đó chính là sai lầm cuối cùng của hàng ngàn người dân tại khu vực Trung Đông và tiểu lục địa Ấn Độ. Không giống như sự nhút nhát của taipan nội địa, lục vảy cưa sở hữu một xung năng phản ứng sinh học cực kỳ cực đoan. Thay vì tháo chạy, nó chọn cách đứng lại, cuộn mình theo hình chữ S và tạo ra một loại âm thanh đe dọa mang tính cơ khí đặc trưng. Âm thanh này không phát ra từ thanh quản, mà từ việc cọ sát liên tục các hàng vảy răng cưa cứng cáp trên thân mình, tạo ra một tiếng xì xì khô khốc, báo hiệu rằng nọc độc đã sẵn sàng được giải phóng. Phương thức tác chiến của lục vảy cưa là sự kết hợp giữa thuật ngụy trang thượng thừa và bản tính nóng nảy không giới hạn. Trong những vùng sa mạc khắc nghiệt, nó đóng vai trò là một bộ lọc sinh học tối quan trọng, chuyên săn lùng các loài gặm nhấm và thằn lằn, giữ cho hệ sinh thái khô hạn không bị mất cân bằng. Thế nhưng khi đối mặt với con người, nọc độc hematoxin của nó là một thảm họa hóa học thực sự. Nó tấn công trực tiếp vào hệ thống mạch máu, làm mất hoàn toàn khả năng đông máu và gây ra tình trạng xuất huyết nội tạng lan tỏa. Nạn nhân sẽ phải trải qua một quá trình tử vong đầy đau đớn khi máu rỉ ra từ miếu răng, từ những vết xước nhỏ nhất trên da, trong khi các chi bị cắn bắt đầu quá trình hoại tử thối rữa ngay khi họ vẫn còn hoàn toàn tỉnh táo. Chính sự chủ động tấn công bất chấp sự chênh lệch về kích thước cùng tần suất tiếp xúc quá dày đặc trong môi trường sống của con người đã khiến lục vảy cưa trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng nhất của hàng triệu nông dân đi chân trần trên cát. Nó không cần sự hào nhoáng, nó chỉ cần sự hiện diện âm thầm và ý chí tiêu diệt quyết liệt để duy trì vị thế sát nhân của mình. Tiến lên vị trí thứ 6, chúng ta phải đối mặt với một thực thể mang vẻ ngoài lâm ly, nhưng sở hữu một cơ chế phản ứng mang tính áp chế tuyệt đối: rắn hổ lục Úc, hay còn gọi là Tiger Snake. Khác với những loài cư ngụ nơi hoang mạc hẻo lánh, Tiger Snake thường xuất hiện tại những khu vực trù phú ven hồ, đầm lầy và thậm chí là ngay trong các khu vườn ngoại ô của nước Úc, nơi con người luôn tin rằng mình đang an toàn. Rắn hổ lục không chỉ là một kẻ phòng thủ đơn thuần, nó là một chiến binh có năng lực thích nghi và phản xạ chiến thuật vô cùng rõ ràng. Khi bị kích động, cơ thể nó sẽ phình dẹt ra để khuếch đại kích thước nhằm gây áp lực tâm lý cho đối phương. Và nếu kẻ đó không lùi bước ngay lập tức, nó sẽ chủ động lao tới với một xung lực tấn công vượt qua giới hạn nhận thức của con người. Nó không cần bạn phải vô tình dẫm lên, chỉ cần bạn xâm phạm vào ranh giới lãnh thổ mà nó đã thiết lập. Một cú đớp đầy uy lực sẽ được thực hiện ngay tức khắc với độ chính xác không sai lệch 1 mm. Trong hệ sinh thái vùng đầm lầy, rắn hổ lục là kẻ giữ cán cân sinh học cho các loại ếch nhái và chim nước. Nếu không có những thợ săn đầy hiệu suất này, hệ thống đầm lầy sẽ nhanh chóng sụp đổ do sự bùng nổ dân số quá mức của các loài động vật lưỡng cư. Nhưng cái giá của sự cân bằng đó là một loại độc dược hỗn hợp vô cùng phức tạp, bao gồm neurotoxin
gây liệt thần kinh, coagulans gây đông máu và myotoxins phá hủy trực tiếp các mô cơ. Khi nọc độc xâm nhập vào hệ tuần hoàn, nó không chỉ khóa chặt các tín hiệu truyền dẫn thần kinh mà còn bắt đầu quá trình phân hủy các sợi cơ bắp từ bên trong. Nạn nhân sẽ trải qua một cơn đau thấu xương tại vị trí cắn. Sau đó là sự sụp đổ nhanh chóng của hệ hô hấp và tim mạch. Sự nguy hiểm của Tiger Snake nằm ở chỗ nó cực kỳ năng động, có khả năng bơi lội và leo trèo xuất sắc, đồng thời hoàn toàn không mang tâm lý sợ hãi trước những sinh vật lớn hơn. Ý chí bảo vệ lãnh thổ của nó quyết liệt đến mức bất kỳ sự xuất hiện nào của con người trong tầm mắt đều bị coi là một lời thách thức mà nó sẵn sàng đáp trả bằng cái chết. Ở vị trí thứ 5, chúng ta chạm trán với kẻ mang biệt danh sát thủ của các đồn điện, một cỗ máy giết chóc mang tên rắn Taipan vùng duyên hải. Đừng bao giờ đánh đồng nó với người anh em nội địa nhút nhát, bởi Taipan duyên hải là một phiên bản hoàn toàn trái ngược về cả kích thước lẫn tâm lý chiến đấu. Đây là loài rắn độc lớn nhất nước Úc, với chiều dài thường vượt quá 3 mét và sở hữu cặp răng nanh dài tới 12 mm, đủ để xuyên thấu những lớp bảo vệ dày nhất. Điều thực sự khiến nó trở thành cơn ác mộng tột cùng chính là bản năng sát thủ chủ động và một biên độ phản ứng cực kỳ nhạy bén đối với mọi chuyển động xung quanh. Taipan duyên hải là một thợ săn ban ngày với thị giác sắc sảo. Nó có thể nhận diện và theo dõi mục tiêu từ một khoảng cách rất xa mà không cần dựa quá nhiều vào khứu giác. Thay vì cắn một lần rồi rút lui chờ đợi như phương thức truyền thống, chiến thuật tác chiến của nó là tung ra hàng loạt những cú đớp liên hoàn vào cùng một mục tiêu với độ chính xác tuyệt đối, nhằm bơm một lượng nọc độc khổng lồ vào cơ thể nạn nhân chỉ trong vài tích tắc. Trong mắt xích thiên nhiên, Taipan duyên hải là kẻ thống trị vùng cây bụi và các cánh đồng mía, chuyên săn lùng các loài thú có túi nhỏ và các loài chuột ngoại lai. Nó đóng vai trò như một người gác đền cho các cánh đồng, tiêu diệt những loài gây hại phá hoại mùa màng với một hiệu quả không thể tin nổi. Tuy nhiên, chính trí thông minh và khả năng quan sát xuất sắc của nó lại là mối đe dọa trực tiếp đối với con người. Taipan duyên hải có khả năng phân tích mối đe dọa một cách chủ động. Thay vì rút chạy khi thấy người, nó thường chọn cách đứng thẳng dậy, nâng cao đầu và sẵn sàng truy đuổi bất cứ ai dám tiến lại gần. Nó là loài rắn hiếm hoi, sẽ thực sự đuổi theo kẻ thù nếu cảm thấy bị thách thức. Nọc độc của nó chứa Taikatoxin, một loại độc tố thần kinh mạnh đến mức làm ngừng trệ mọi hoạt động của cơ thể chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút. Sự hung hãn bẩm sinh kết hợp với lượng độc tố dư thừa và ý chí tấn công quyết liệt khiến nó trở thành cái tên đứng đầu trong danh sách những sinh vật đáng sợ nhất. Đối với nó, tấn công chính là hình thức phòng thủ hiệu quả nhất, và nó sẽ không bao giờ dừng lại cho đến khi đối thủ hoàn toàn gục ngã dưới chân mình. Tiến vào tầng sâu tiếp theo của bản danh sách đen này, ở vị trí thứ 4, chúng ta bắt đầu chạm mặt những thực thể mà sự hiện diện của chúng không còn là một sự tình cờ của tự nhiên, mà là những bản án tử hình di động với ý chí tiêu diệt cực kỳ mạnh mẽ. Kẻ mang danh sát thủ ban trưa của lục địa Úc chính là rắn nâu phương Đông, hay còn gọi là Eastern Brown Snake. Đừng để cái tên giản đơn của nó đánh lừa thị giác, vì đây chính là loài rắn chịu trách nhiệm cho phần lớn các ca tử vong do rắn cắn tại Úc mỗi năm. Điều khiến nó trở nên đặc biệt nguy hiểm không chỉ nằm ở độc tính đứng hàng thứ 2 trên thế giới đối với các loài rắn trên cạn, mà nằm ở một bản tính cực kỳ thất thường, hung hãn và hoàn toàn không biết sợ hãi con người. Khác với những loài rắn thích bóng tối, rắn nâu phương Đông là một thợ săn ban ngày đầy năng động. Chúng thích nghi hoàn hảo với môi trường sống bị con người xâm lấn, từ các trang trại, vùng ngoại ô cho đến tận những sân sau của các ngôi nhà hiện đại. Bản năng sát thủ của rắn nâu phương Đông là sự kết hợp giữa tốc độ và một sự nhạy cảm thái quá đối với mọi chuyển động. Khi bị kích động, nó không rút lui mà sẽ nâng cao phần thân trước theo hình chữ S đặc trưng, há miệng và sẵn sàng tung ra những cú đớp liên tục với một xung lực cực kỳ mạnh mẽ. Cơ chế phản ứng của loài này cực kỳ cực đoan. Đôi khi nó tấn công
chỉ vì cảm thấy sự hiện diện của con người làm phiền đến bưởi tắm nắng của nó. Trong hệ sinh thái, rắn nâu phương Đông đóng vai trò là một kẻ kiểm soát dịch hại tự nhiên vô cùng hiệu quả. Chế độ ăn của nó chủ yếu là các loài gặm nhấm, đặc biệt là chuột nhà. Điều này giải thích tại sao nó thường xuyên xuất hiện gần các khu dân cư. Nó giúp thiên nhiên giữ cân bằng số lượng loài gây hại, ngăn chặn sự tàn phá mùa màng một cách thầm lặng. Tuy nhiên, cái giá mà con người phải trả cho sự phục vụ này là một loại độc dược mang tính tàn phá hệ tuần hoàn ở mức độ thượng thừa. Nọc độc của nó chứa các chất đông máu cực mạnh. Ngay khi xâm nhập vào máu, nó bắt đầu quá trình tiêu thụ các yếu tố đông máu của nạn nhân, dẫn đến một nghịch lý kinh hoàng là máu của người bị cắn sẽ không thể đông lại được nữa, gây ra tình trạng xuất huyết nội tạng lan tỏa và suy thận cấp tính. Điểm đáng sợ nhất chính là sự chủ động truy đuổi của nó. Nếu bạn bỏ chạy không đủ nhanh, nó có thể trườn theo một đoạn dài để thực hiện bằng được cú đớp của mình. Sự hung hãn bẩm sinh kết hợp với sự phổ biến trong môi trường sống đã biến rắn nâu phương Đông thành một trong những kẻ gieo rắc nỗi kinh hoàng thực tế nhất. Vượt qua ranh giới của sự hung hãn thông thường, chúng ta phải đối mặt với bóng ma của thảo nguyên châu Phi, kẻ mang trong mình huyền thoại về nụ hôn của thần chết, chính là mamba đen. Đây là loài rắn đứng ở vị trí thứ 3, là thực thể mà bất kỳ thợ săn gan dạ nào cũng phải kiêng dè. Không chỉ vì nọc độc, mà vì một tốc độ và ý chí tiêu diệt con người đến mức cuồng loạn. Mamba đen không thực sự có màu đen. Bộ vảy của nó mang màu xám chì hoặc ô liu, nhưng cái tên của nó đến từ màu đen bùn ghê rợn bên trong vòng miệng, thứ mà nó sẽ phô ra như một lời tuyên án cuối cùng trước khi hành quyết đối thủ. Với tốc độ di chuyển có thể đạt tới 20 km/h, mamba đen là loài rắn nhanh nhất thế giới trên cạn, một vận tốc đủ để nó truy đuổi và bắt kịp một người đang chạy trong cơn hoảng loạn. Phương thức tác chiến của mamba đen là sự tàn bạo tuyệt đối. Nó là một loài rắn cực kỳ nhạy cảm và dễ bị kích động. Chỉ cần cảm thấy một sự đe dọa từ khoảng cách xa, nó sẽ không chọn cách ẩn nấp mà sẽ chủ động tấn công một cách điên cuồng. Thay vì một cú đớp duy nhất, mamba đen thường thực hiện một loạt các cú táp liên hoàn vào vùng thân trên hoặc đầu của nạn nhân, bơm vào một lượng nọc độc thần kinh dendrotoxin cực lớn. Trong mắt xích thiên nhiên của châu Phi, mamba đen là kẻ thống trị vùng cây bụi và các gò mối, chuyên săn lùng các loài thú nhỏ và sóc đá. Nó đóng vai trò quan trọng trong việc điều tiết dân số của các loài thú gặm nhấm tại thảo nguyên, giữ cho hệ sinh thái không bị quá tải. Tuy nhiên, nọc độc của nó đối với con người là một trong những loại độc dược phát tác nhanh nhất hành tinh. Chỉ trong vòng chưa đầy 20 phút, các độc tố thần kinh sẽ khóa chặt hệ thống hô hấp, khiến nạn nhân tử vong trong cơn nghẹt thở đau đớn nếu không có sự can thiệp y tế tức thời. Sự nguy hiểm của mamba đen nằm ở việc nó coi tấn công là cách tốt nhất để bảo vệ sự cô độc của mình. Nó là biểu tượng của sự chết chóc tại châu Phi, nơi mà mỗi bước chân vào vùng cây bụi đều có thể là bước chân cuối cùng nếu bạn vô tình lọt vào tầm mắt của bóng ma đen tối này. Mức độ chủ động tấn công của nó gần như đứng đầu thế giới, một kẻ không biết đến khái niệm sợ hãi trước bất kỳ đối thủ nào. Tiếp theo ở vị trí thứ 2 là một thực thể mang trí tuệ vượt xa tầm vóc của một loài bò sát thông thường, một vị vua thực thụ của thế giới bóng tối, hổ mang chúa. Đây là loài rắn độc lớn nhất hành tinh, với chiều dài kỷ lục có thể lên tới gần 6 mét. Một con quái vật có thể vươn cao cơ thể để nhìn thẳng vào mắt một người trưởng thành. Hổ mang chúa không chỉ hành động theo bản năng, nó sở hữu một trí thông minh đáng kinh ngạc, có khả năng nhận diện đối thủ và đánh giá mức độ đe dọa để đưa ra những quyết định tấn công đầy tính toán. Nó là loại rắn duy nhất trên thế giới có tập tính xây tổ và bảo vệ con một cách quyết liệt, một cấu trúc xã hội sơ khai nhưng đầy mạnh mẽ. Trong mắt xích của thiên nhiên, hổ mang chúa là kẻ diệt chủng đồng loại. Tên khoa học Ophiopagus hana của nó có nghĩa là kẻ ăn thịt rắn, và thực tế là nó săn lùng hầu như tất cả các loài rắn khác,
kể cả những loài cực độc. Nó đóng vai trò là kẻ kiểm soát tối thượng, giữ cho các loài rắn độc khác không thể phát triển quá mức trong khu rừng nhiệt đới. Tuy nhiên, đối với con người, hổ mang chúa là một vị thần chết đầy uy quyền. Nó không chủ động săn người, nhưng nó có một ý chí bảo vệ lãnh thổ tuyệt đối. Khi cảm thấy bị xâm phạm, nó sẽ không rít lên một cách yếu ớt, mà sẽ phát ra âm thanh trầm đục như tiếng chó gầm, phình mang rộng và đứng thẳng dậy như một lời thách thức đầy ngạo nghễ. Lượng nọc độc mà nó bơm ra trong một cú đớp có thể lên tới 7 ml, một lượng hóa chất đủ để hạ gục một con voi trưởng thành hoặc 20 người đàn ông chỉ trong vòng vài giờ. Độc tố neurotoxin của nó tấn công vào các trung tâm điều khiển hô hấp ở não bộ, khiến nạn nhân lịm đi trong sự tê liệt hoàn toàn. Sự nguy hiểm của hổ mang chúa nằm ở tầm vóc, trí tuệ và quyền năng giải phóng độc tố không giới hạn. Nó là vị vua thống trị rừng già, kẻ mà sự hiện diện của nó buộc mọi sinh vật khác phải cúi đầu nếu muốn giữ lấy mạng sống. Ý chí chủ động đối đầu và khả năng tiêu diệt mục tiêu một cách áp đảo đã đưa hổ mang chúa lên vị thế của một kẻ thống trị tuyệt đối. Và bây giờ, chúng ta đã đi đến nấc thang cuối cùng của địa ngục, nơi mà mọi quy chuẩn về sự sợ hãi đều bị nghiền nát bởi một thực thể mang tên rắn lục Russell, hay còn gọi là Daboia russelli, quán quân của danh sách ngày hôm nay. Tại sao một loài rắn lục với vẻ ngoài xám xịt, không mang tầm vóc vĩ đại của hổ mang chúa hay tốc độ thần sầu của mamba đen lại có thể chễm chệ ngồi trên ngai vàng của bảng xếp hạng sự tàn khốc này? Câu trả lời không nằm ở những con số đo đạc nồng độ độc tố trong các phòng thí nghiệm vô trùng, mà nó nằm ở những con số thống kê đẫm máu ngoài đời thực. Rắn lục Russell chính là kẻ trực tiếp ký bản án tử cho nhiều người nhất trong lịch sử nhân loại. Một sát thủ thực thụ gieo rắc nỗi tinh hoàng trên khắp các cánh đồng, từ Ấn Độ đến tận giải đất hình chữ S của chúng ta. Điều gì khiến nó trở thành quán quân của nỗi sợ hãi? Đó chính là một bản năng hiếu chiến điên cuồng kết hợp với một cơ chế phản ứng sinh học mang tính hủy diệt tuyệt đối. Rắn lục Russell không cần lẩn trốn, nó cũng chẳng cần phải tháo chạy. Khi cảm thấy có sự hiện diện của con người, thay vì rút lui, nó sẽ cuộn mình thành một chiếc lò xo chết chóc và phát ra một tiếng rít cảnh báo vang dội, khô khốc như tiếng của một chiếc nồi áp suất đang bị đẩy lên mức giới hạn. Đây không phải là một lời cảnh báo hào hiệp, mà là một lời tuyên án tử hình. Phương thức tác chiến của nó là sự tàn bạo thực dụng ở mức cao nhất. Nó sẽ tung ra những cú đớp với một xung lực cực mạnh, đôi khi sức bật từ cơ bắp lớn đến mức có thể nhấc bổng toàn bộ cơ thể nó lên khỏi mặt đất để găm cặp răng nanh vào bất cứ bộ phận nào của nạn nhân. Nó không chỉ cắn, nó thực hiện một cuộc tổng tấn công hóa học vào cơ thể người. Nọc độc của rắn lục Russell là một cơn ác mộng đa mục tiêu mà y học hiện đại vẫn phải dùng mình khi nhắc đến. Nó là một hỗn hợp độc hại của các enzyme protease và phospholipase, tấn công đồng loạt vào mọi hệ thống của cơ thể. Ngay khi xâm nhập vào hệ tuần hoàn, nó gây ra tình trạng đông máu nội mạch lan tỏa, làm sụp đổ hoàn toàn hệ thống mạch máu và phá hủy các mô mềm xung quanh vết cắn với một tốc độ kinh tởm. Nạn nhân sẽ phải chịu đựng những cơn đau vượt quá ngưỡng chịu đựng của con người khi máu bắt đầu chảy ra không ngừng từ niếu răng, từ mắt và từ tất cả những lỗ hổng trên cơ thể. Nhưng sự tàn độc của Russell chưa dừng lại ở đó. Nọc độc của nó còn tấn công trực tiếp vào hệ tiết niệu, gây suy thận cấp tính và tàn phá tuyến yên, để lại những di chứng vĩnh viễn cho những ai may mắn giữ được mạng sống. Chính sự chủ động tấn công bất chấp sự hiện diện của con người, cùng với tần suất gây ra các thảm kịch kinh hoàng nhất mỗi năm, đã đưa rắn lục Russell lên vị trí quán quân của sự tàn khốc. Tuy nhiên, nếu chúng ta gạt bỏ nỗi sợ hãi sang một bên để nhìn vào bức tranh lớn của tạo hóa, rắn lục Russell lại đóng một vai trò sinh thái không thể thay thế. Nó chính là thợ săn chuột và động vật gặm nhấm hiệu quả nhất tại các vùng nông nghiệp. Một kẻ kiểm soát dịch hại tự nhiên, giúp bảo vệ nguồn lương thực của hàng triệu người khỏi sự tàn phá của các loài chuột dịch. Nếu thiếu đi những thợ săn máu lạnh này, thảm họa về nạn đói và những dịch bệnh tàn khốc do loài chuột gây ra
sẽ còn kinh khủng hơn bất kỳ loại nọc độc nào trên thế giới. Nó là một sự tồn tại đầy mâu thuẫn, một sát thủ lấy đi mạng sống của hàng vạn người, nhưng cũng là một vệ sĩ thầm lặng, bảo vệ sự ổn định của cả một hệ sinh thái nông nghiệp rộng lớn. 10 cái tên chúng ta vừa đi qua, từ kẻ nhút nhát trong hang đá đến vị vua rừng già quyền uy, không có loài nào sinh ra để tiêu diệt con người vì hận thù. Chúng sinh ra để duy trì sự cân bằng mong manh của hành tinh này. Độc tố của chúng không phải là hiện thân của cái ác, mà là đỉnh cao của sự tiến hóa thực dụng, đảm bảo rằng vòng tuần hoàn của sự sống và cái chết luôn vận hành đúng quỹ đạo khắc nghiệt nhất. Chúng là những vệ sĩ không chân, những kẻ gác cổng cho sự ổn định của thiên nhiên hoang dã. Sự tôn trọng đối với ranh giới của chúng chính là tấm lá chắn duy nhất giúp bạn đứng ngoài tầm mắt của tử thần. Hành trình của chúng ta hôm nay khép lại, nhưng những bí ẩn về thế giới hoang dã vẫn còn đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết hành trình gai góc này trên Vũ trụ hoang dã. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ đội ngũ chúng tôi tiếp tục khai phá những hồ sơ đen tối nhất của tự nhiên. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những hành trình giải mã bí ẩn tiếp theo.